萧炎面对身怀旧疾的火云老祖，主动追击，一举覆灭冥河盟。冥河盟的重要，但丹塔长老大多迂腐，萧炎必又将如何逆转乾坤？ Không lâu sau, chỉ thấy ở bên trong một căn phòng rộng lớn, Tiêu Viêm cùng Dược lão và mấy vị trưởng lão của đan tháp đã có mặt. Ở vị trí trung tâm, thanh âm đại trưởng lão vang lên nói: từ xưa đến nay, đan tháp luôn ở vị trí trung lập, có không ít trưởng lão đưa ra ý kiến phản đối về việc liên minh lần này. Tuy nói rằng đan tháp và hồn điện có kết thù kết oán sâu đậm, nhưng nếu liên minh thì sẽ phá hỏng quy củ của đan tháp. Đại trưởng lão, mấy năm nay hồn điện bắt vô số linh hồn luyện dược sư, ngài cũng biết, nếu để bọn chúng ngày nào lần tới, e rằng danh vọng của đan tháp sẽ bị tổn hao lớn. Một khi đan tháp mất đi vị trí thánh địa trong lòng các luyện dược sư, thử hỏi khi đó đan tháp có khác những thế lực bình thường khác không? Dược Trần, đệ tử này của ngươi không chỉ có trình độ đấu khí và luyện dược rất cao mà ngay cả lời nói cũng rất sắc bén. Người trẻ tuổi tính tình cuồng ngạo, nếu có chỗ nào đắc tội, mong đại trưởng lão thứ lỗi. Tiêu Viêm, hiện giờ ngươi cũng được coi là trưởng lão của tiểu đan tháp. Nói như vậy thì số phiếu ủng hộ việc liên minh đã chiếm phần hơn, các ngươi đã thành công. Nghe thế, Tiêu Viêm liền đứng dậy rồi chắp quyền nói: cảm ơn đại trưởng lão đã thành toàn. Dứt lời, nụ cười liền xuất hiện trên môi của anh ấy. Còn đại trưởng lão, ông lại thở dài nói tiếp: hồn điện thật sự là kẻ địch của tất cả luyện dược sư, nhưng mà vì e ngại thực lực của bọn hắn mà chúng ta vẫn không thể quyết định huyết chiến với bọn chúng. Bởi vì làm như vậy thì tổn thất sẽ rất lớn. Việc nhân nhượng chỉ làm cho hồn điện ngày càng càn rỡ. Nếu bọn họ còn dám ngang ngược không biết thu liễm, vậy thì đan tháp chúng ta chỉ có thể giống như trước kia, tử chiến đến cùng với bọn hắn. Đại trưởng lão yên tâm, nếu thật sự đến lúc đó thì chắc chắn không để một mình đan tháp ra tay. Nghe thế, trên khuôn mặt già nua của đại trưởng lão cũng hiện lên chút tươi cười, chậm rãi gật đầu và hỏi: chuyện liên minh bao giờ bắt đầu? 3 ngày sau, mời đại trưởng lão đến Tinh Vận Các. Đến lúc đó, Tinh Vận Các, Phần Viêm Cốc, Hoa Tông, đan tháp sẽ chính thức thành lập liên minh. Sao? Ngay cả Hoa Tông, Phần Viêm Cốc cũng đáp ứng gia nhập liên minh sao? Xem ra lần này hành động của các ngươi cũng không nhỏ rồi. Được rồi, 3 ngày sau chúng ta sẽ tới Tinh Vận Các hoàn thành nghi thức liên minh. Lời vừa dứt, nét mặt của mọi người cũng đều hiện lên một nụ cười rạng rỡ. Thời gian qua đi, không lâu sau, bây giờ cảnh tượng đã ở tại Tinh Vận Các. Lúc này, không gian tiến vào đã vô cùng nhộn nhịp. Để chờ đợi cho sự kiện trọng đại sắp tới, Tiêu Viêm và Dược lão cùng Phong Tôn giả đã sớm đợi ở bên ngoài Tinh Vận Các từ rất lâu. Bất chợt, không gian đột nhiên dao động nhẹ. Sau đó, 3 đạo thân ảnh màu đỏ đồng thời lóe lên, Hỏa Vân lão tổ cùng Đường Chấn và Hỏa Linh Nhi hiện ra. Vừa gặp, hai bên đã liền chào nhau với vẻ mặt vô cùng rạng rỡ. Thế nhưng, chưa gì Hỏa Vân lão tổ đã nói với Tiêu Viêm mình muốn gả cháu gái cho hắn. Nghe được những lời trơ trẽn của gia gia mình, Hỏa Linh Nhi lập tức phải bảo ông dừng lại. Đồng thời, trên nét mặt của nàng lộ rõ sự ngượng ngùng. Tuy nhiên, trong nét mặt thẹn thùng ấy lại khiến người ta cảm thấy dường như cô nàng cá tính này cũng thích Tiêu Viêm rất nhiều. Cứ như vậy, mấy người Tiêu Viêm cùng mấy người của Phần Viêm Cốc trò chuyện sôi nổi. Đang lúc trao đổi, không gian lại một lần nữa dao động. Chẳng mấy chốc, thân hình của Thanh Tiên Tử cùng Vân Vận đã liền hiện ra. Vừa đến, hai bên cũng liền gật nhẹ đầu một cái. Ngay sau đó, thân hình bốc lửa và mềm mại của Thanh Tiên Tử di chuyển, đôi chân thon dài chậm rãi tiến tới trước mặt Dược lão. Rất nhanh, hai người liền chào hỏi nhau theo kiểu chẳng giống ai. Trước vị nữ nhân tính nóng như kem, Dược lão cũng phải á khẩu. Phía sau, ngay cuộc trò chuyện đầy mùi hậm hực của Dược lão và vị trưởng lão của Hoa Tông, Tiêu Viêm cùng Phong Tôn giả cũng chỉ biết lắc đầu mà thôi. Tuy nhiên, đang trong lúc hai bên trò chuyện thì không gian lại một lần nữa dao động. Chớp mắt, mấy thân ảnh liền hiện ra, lần này là người của đan tháp. Thế nhưng, khi 3 người của đan tháp xuất hiện, ánh mắt tóe lửa của Thanh Tiên Tử liền lóe lên. Phía bên kia chẳng chào hỏi gì, Huyền Y đã liền nói bóng gió. Ở giữa hai nữ nhân xinh đẹp với vóc dáng bốc lửa, Dược lão cũng chẳng biết phải làm sao, vẻ mặt ông vô cùng bối rối. Rất may, trong lúc hai nữ nhân đang nổi máu ghen thì ở gần đó, Hỏa Vân lão tổ lại pha trò nói: Lâm lão quái, lão bất tử nhà ngươi cũng tới sao? Nghe vậy, đại trưởng lão đan tháp lại thản nhiên đáp: như thế nào? Hỏa Vân lão quái, chẳng lẽ chỉ cho phép mình ngươi tới? Lời của vị lão nhân này vừa dứt, Tiêu Viêm đã khẽ cười rồi tiến lên ngắt lời. Sau đó, anh ấy liền chủ động nói về chuyện liên minh rồi mời mọi người vào trong thảo luận. Cứ thế, lấy Tiêu Viêm cùng Dược lão và Phong Tôn giả dẫn đầu, thân hình mọi người nhoáng lên rồi liền biến mất. Không lâu sau, tất cả đã cùng nhau có mặt ở trên một chiếc bàn lớn ở sảnh nghị sự. Vừa bắt đầu, Dược đạo đã điền tóm tắt tình hình chung của các thế lực với hồn điện. Xong xuôi, Tiêu Viêm liền lên tiếng nói: sở dĩ lần này ta muốn thành lập liên minh bởi vì chúng ta đều có chung địch nhân. Nghe vậy, Hỏa Vân lão tổ liền hỏi lại: liên minh mà ngươi muốn thành lập có xảy ra chuyện nhúng tay vào nội bộ của các tông môn hay không? Trong liên minh không chia cao thấp, các bên đều ngang hàng, đương nhiên là không có quyền nhúng tay vào việc tông môn của đối phương. Nếu liên minh, vậy chắc chắn sẽ có minh chủ, mà vị trí minh chủ đó để ai làm? Minh chủ là cần thiết, nhưng sẽ có 3 vị phó minh chủ với quyền lực có thể thay đổi quyết định của minh chủ nếu cả 3 thống nhất.
Lời này của Tiêu Viêm vừa dứt, Thanh Tiên Tử liền loại đề cử đại trưởng lão Đan Tháp hoặc Dực Trần vì danh vọng của cả hai người. Tuy nhiên, đại trưởng lão liền từ chối nói, lão phu đã lớn tuổi, vị trí minh chủ này hãy để cho Dực Trần làm đi. Nghe được lời đề cử của mọi người, Dực lão cũng không từ chối, ông liền chấp nhận việc tạm thời trông coi vị trí minh chủ. Tiếp theo là việc đặt tên cho liên minh, đại trưởng lão đề xuất lấy tên là Thương Khung Phủ, ý nghĩa của nó là lấy trời cao đối trọng hồn điện. Còn Tiêu Viêm, anh ấy thì không nghĩ là như vậy. Sau một hồi thảo luận, anh ấy liền chốt hạ tên gọi khí phách nhất, đó là Thiên Phủ Liên Minh. Nghe được cái tên này, tất cả đều đồng lòng, Thiên Phủ Liên Minh chính thức thành lập. Trước sự kiện lịch sử ấy, Tiêu Viêm cùng mọi người cùng nhau nâng cốc. Sau đó, Dực lão đứng lên phát biểu khai sinh ra liên minh hùng mạnh nhất chống lại hồn điện. Cứ như vậy, cuộc thảo luận diễn ra thành công tốt đẹp trước sự vui mừng của tất cả mọi người có mặt tại nơi này. Đúng lúc Tiêu Viêm nâng chén rượu chúc mừng, không gian một góc điện thờ vặn vẹo dữ dội, sương mù đen đậm toát ra. Sau đó, một giọng nói lạnh nhạt không chút cảm xúc vang lên hỏi, Thiên Phủ sao? Khí phách thì đúng là khí phách đấy, nhưng bản địa chủ rất muốn biết các ngươi liệu còn có thể có mạng mà hưởng thụ hay không đây? Thanh âm này vừa dứt, cả đại trưởng lão và Tiêu Viêm đều nhăn mặt lại hỏi, người vừa tới có phải điện chủ hồn điện hay không? Đáp lại, bóng người trong hắc vụ ngưng tụ, giọng nói truyền ra đáp, gọi ta là phó điện chủ thì đúng hơn. Đáp lại hắn, Tiêu Viêm liền chế giễu đối phương chỉ là hư ảnh, mạnh đến mấy cũng không dám dùng bản thể, đúng là kẻ không có gan. Nghe thế, phó điện chủ cười quái dị, nói thẳng đáp, mục đích đến lần này của bản điện tự nhiên là vì đá xá cổ đế ngọc trong tay ngươi. Nói xong, hắn liền tạo ra một tấm kính đen, hiển thị hình ảnh một lao ngục âm lãnh, ở giữa là cha Tiêu Viêm bị xiềng xích quấn chặt, thân thể tiêu tụy. Chứng kiến hình ảnh đó, Tiêu Viêm đứng bật dậy, khí tức kinh khủng bùng phát, sát ý ngập trời, khiến chiếc bàn hóa thành bụi phấn quát. Phụ thân! Đến đây, tên phó điện chủ cười đều nói, sao đá xá cổ đế ngọc cho bản điện? Nếu không, chỉ cần một ý niệm của ta truyền về, thì ngày này sang năm chính là ngày giỗ của cha ngươi. Nghe được lời ấy, Tiêu Viêm lấy lại bình tĩnh, khuôn mặt dữ tợn khôi phục vẻ bình thường, lạnh lùng đáp trả. Sau cổ ngọc cho các ngươi, chỉ sợ cha ta sẽ bỏ mạng nhanh hơn nữa. Nếu muốn đả xá cổ đế ngọc thì đưa cha ta đến trước mặt ta rồi nói chuyện tiếp. Cổ ngọc có thể cảm ứng được sinh tử của cha ta. Nếu có một ngày nó mất đi cảm ứng thì ta sẽ giao nó cho cổ tộc. Đến lúc đó, các ngươi vĩnh viễn đừng mong chiếm được. Thấy âm mưu thất bại, phó điện chủ bắt đầu cười quái dị và buông lời đe dọa cuối cùng. Hắn cảnh báo hồn điện sẽ thanh toán Đan Tháp và khuyên Hoa Tông, phần Viêm Cốc rút lui. Nghe được lời đe dọa, đại trưởng lão Đan Tháp cười lạnh đáp, muốn nuốt Đan Tháp chúng ta thì cũng phải xem răng của hồn điện ngươi có đủ cứng hay không. Còn Tiêu Viêm, anh ấy không nói thêm lời nào, bàn tay nắm chặt lại rồi đáp, trở về nói cho đám cẩu tạp chủng hồn điện và hồn tộc kia, ngày sau ta sẽ lấy mạng từng tên một. Dứt lời, bàn tay Tiêu Viêm nắm lại, không gian xung quanh hư ảnh sụp đổ, bóng người kia hóa thành hư vô. Tuy nhiên, cái bóng ảnh kia chỉ cười lớn đáp, tiểu tử thật cuồng vọng, vậy bản điện sẽ chờ đến ngày đó, chỉ cần ngươi dám tìm tới tận cửa thì bản điện sẽ đích thân ra tay xử lý ngươi. Nói rồi, bóng ảnh kia cũng liền biến mất không thấy đâu nữa, để lại Tiêu Viêm cùng mấy vị cường giả với vẻ mặt vô cùng cao có. Đến đây thì hết tập 175/5 đấu phá thương khung, và liệu rằng tập 176 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube TV 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!